Rồi, xin chào tất cả các bạn. Mình đang đứng trước gian hàng của Asus, gian hàng Asus Republic of Gamer. Thì đối với gian hàng này á, thực sự là nếu các bạn mà có điều kiện để ghé lại gian hàng của ROG thì các bạn sẽ rất là choáng ngợp bởi những cái sản phẩm mà Asus mang tới sự kiện Computex 2019 năm nay. Để cho các bạn có một cái nhìn sơ qua về cái gian hàng của Asus thì bây giờ mình sẽ tiến vào và giới thiệu cho các bạn một số sản phẩm nổi bật nhất trong cái gian hàng Asus ngày hôm nay ha. Phía bên tay trái của mình đây á, đây là một cái phòng trải nghiệm gaming của Asus build lên giống như một cái phòng mà để gọi là để làm mẫu cho những căn phòng gaming vậy. Thì cái phòng này tí nữa mình sẽ đi vô và giới thiệu các bạn, còn bây giờ mình sẽ giới thiệu những cái sản phẩm bên đây trước ha. Đầu tiên á, ở ngay phía ngoài cửa luôn đây là Asus đã để cái mẫu, cái này mình không chắc là desktop hay laptop nữa nhưng mà mình có thể gọi là mobile desktop. Thì đây về cơ bản á, nó là một cái laptop có thể tháo rời được cái bàn phím ra, tháo rời cái phần màn hình ra và bàn phím ra tách riêng nhau như này nè. Bình thường á, thì nó sẽ dính chung nhau và có cái khớp ở đây. Khi nó dính vào thì các bạn có thể gập lại và mang đi được. Còn khi các bạn để ở một chỗ chơi và các bạn muốn tách rời nó ra và để rời ra để các bạn gắn chuột phím này nọ này thành một cái bộ máy riêng luôn, giống như là một cái máy desktop, thì các bạn có thể gỡ con phím ra và để chỉ sử dụng cái phần này để chạy thôi. Ở đây á, thì về phần cấu hình của chiếc máy này á, thì chiếc máy này sử dụng gần như là những cái con chip, những cái thiết bị mạnh nhất trên một chiếc laptop nha các bạn, chơi trên màn desktop nha. Có thể có được như là CPU i9 này, i9 Unlock nha các bạn, 9.9K, và card màn hình thì có thể lên tới tối đa là RTX 2080. Thực ra thì mình cũng không rõ là Asus thiết kế cái chiếc laptop này nhắm tới đối tượng nào, nhưng mà dù sao á, thì hãng cũng đã rất là chịu khó để nghiên cứu, để thiết kế ra những cái thiết kế mới là phục vụ cho game thủ tốt hơn. Về phần kích thước màn hình của chiếc mobile desktop này á, thì Asus có đưa ra một cái thông số, đó là đây là màn hình 17.3 inch và có hai độ phân giải chúng ta lựa chọn, một là độ phân giải 4K và hai là độ phân giải Full HD. Và tại sao mình lại gọi đây là chiếc mobile desktop? Bởi vì á, thực sự là nó cũng không hẳn là một chiếc laptop, bởi vì nó nặng tới 4.8 kg lận, nên là nó hơi khó để chúng ta mang đi mang lại. Tuy nhiên á, khi mà các bạn thực sự muốn mang đi mang lại á, thì chiếc ROG Mothership này vẫn có thể đáp ứng được nhu cầu của các bạn. Thay vì phải mang một cái dàn máy bàn đi đâu đó tìm một cái màn hình cắm vào thì đây là một cái giải pháp có thể thay thế được. Rồi, và tiếp theo ở bên đây á, là mình có một cái rất là mới. Cái này là mình chưa thấy bao giờ này. Đây là cái SSD của Asus. Đây là cái tên, mình coi thử. Đây là chiếc ROG Strix Arion ESD S1C. Đây là chiếc SSD di động sử dụng đầu kết nối Type-C, sử dụng đầu kết nối Type-C và USB 3.1 Gen 2, nghĩa là băng thông của nó lên tới khoảng tầm 10 gigabit trên giây. 10 gigabit trên giây nha các bạn. Thì đó, thiết kế vẫn đậm chất ROG thôi. Khung vỏ mình không có biết là nó làm bằng cái gì nữa. Mình nghĩ chắc là bằng nhựa thôi, bởi vì nó khá là nhẹ chứ không phải bằng nhôm đâu các bạn. Nó bằng nhựa thôi. Ở trên có một cái móc này để các bạn có thể móc vào túi xách, móc vào lưng quần, hay là móc vào những cái túi đồ của mình á, để mình mỗi khi mà mang đi mang lại mình chép dữ liệu nó không có bị sợ bị rớt mất. Thiết kế rất là đẹp, mặc dù nó không có gọn lắm đâu các bạn, nó khá mỏng thôi chứ là nó không có gọn lắm đâu, nó cũng khá là to. Tuy nhiên á, là một cái điểm mà những cái SSD di động khác chưa có, đó chính là logo RGB. Thì ở đây nó có một cái dải LED RGB trên đây và cái logo nó cũng RGB luôn, đổi màu được luôn nha các bạn. Nè, đổi màu theo dạng là rainbow luôn á, đó, chứ không phải là nguyên một cái logo đổi màu một lần. Rất là đẹp. Asus thì rất là giỏi làm trong cái chuyện mà RGB này rồi, cho nên là mình không có gì phải lăn tăn về vấn đề này nữa. Đây các bạn thấy nè, thông số là đọc ghi có thể lên tới 1000 MB trên giây nữa các bạn, tới 1 GB trên giây đó. Nhưng mà mình nghĩ tốc độ đọc ghi trên thực tế có thể là xong tới mức đó, đây chỉ là trên lý thuyết thôi. Sản phẩm này vẫn chưa có giá bán chính thức và vẫn chưa có được giới thiệu ra thị trường Việt Nam đó các bạn, nhưng mà sắp tới hy vọng là sẽ bán thị trường Việt Nam. Thì mình nghĩ bây giờ SSD cũng khá là rẻ nên sản phẩm này giá nó cũng sẽ khá là tốt thôi. Ở phía bên tay trái nè, nãy mình đi qua thì mình có thấy đây một chiếc màn hình gaming 43 inch nha các bạn. 43 inch rất là lớn. Asus thì có một cái màn hình gaming 49 inch mà mình đã từng giới thiệu trong một clip trước đây rồi. Tuy nhiên là đó cái màn hình ultra wide, màn hình 49 inch nhưng mà cái kích thước của nó là
mà cái tỷ lệ của nó là 32/9 lận. Đây là chiếc màn hình 16:9 43 inch và độ phân giải 4K 120 Hz nha các bạn. Hỗ trợ đây là dòng XG cho nên là sẽ không hỗ trợ G-Sync mà chỉ hỗ trợ công nghệ FreeSync 2 HDR thôi, và chuẩn HDR của chiếc màn hình là HDR 600. Theo như mình thấy thì thực sự là gọi là màn hình thì mình thấy nó cũng hơi quá, nó gần như là một chiếc tivi rồi các bạn. Nó gần như là một chiếc tivi luôn rồi đó. Phần chân đế vẫn đậm chất ROG này, 3 chấu này, có cái logo ROG chiếu xuống bàn này, logo. Mình để ý là cái logo chiếu xuống bàn bây giờ là RGB luôn nha các bạn. Không phải là LED màu đỏ nữa mà là RGB luôn nè. Khá là hay. Cái phần thông số á, thì theo mình nghĩ là nó chưa được như là những chiếc màn hình BG27UQ 27 inch 4K mà Asus đã giới thiệu ra, bởi vì cái thông số cái giải màu DCI B3 của nó chỉ đạt 90% thôi, thay vì chiếc BG27UQ đã lên tới 100% lần. Cho nên là mình nghĩ là mặc dù về màu sắc có thể nó sẽ hơi thua kém một chút, nhưng mà về trải nghiệm hình ảnh thì bạn nào thích màn hình to thì chắc chắn là đây sẽ là cái màn hình dành cho bạn rồi đó. 43 inch. Asus chắc sắp tới sẽ lấn sân vào mảng TV luôn các bạn. Còn cái bên thực ra kế bên thì ở đây mình có một cái concept case của Asus, nó cũng chưa có tên đâu các bạn. Ở đây Asus chỉ đưa một số cái sản phẩm mà gắn trong cái cây thôi, như là cái nguồn Thor 1200 này, hoặc là cái Men Maximus 11 Extreme thôi. Về cái case này á, thì mình thấy có lẽ là nó có một cái trục chính ở phía sau, một cái trục dọc chính ở phía thân sau của cái cây, và từ cái trục dọc đó thì nó sẽ mở ra làm 3 phần. Từ cái trục dọc nó sẽ mở làm 3 phần, 2 cánh hai bên và cái phần cây chính ở ngay giữa. Thiết kế cũng khá là hay, nhưng mà theo mình nghĩ những cái case mà có thể mở ra mở vào như thế này á, thì chủ yếu là để show cây là chính thôi, chứ còn về sử dụng á, thứ nhất là rất là to, thứ hai là mở ra mở vào thì nó cũng rất là tốn không gian, cho nên là cái này chắc chắn là sẽ rất là kén người dùng, nhưng mà cũng khá là hay. Bằng kim loại luôn nha các bạn, khung sườn là bằng kim loại hết, phía trong là cái phần ruột rất là rộng, mình nghĩ có thể cái phần ruột này gắn được cả cái con Dominus Extreme luôn các bạn. Nè, mình thấy gắn cái men này lên mà vẫn còn dư một khúc. Rồi bên hông là kính cường lực với lại mấy cái vân của Asus nè, vẫn là Asus Republic of Gamer. Thực ra cái phần thiết kế là mình rất thích Asus thiết kế, làm cái gì nó cũng sắc sảo, nó cũng đẹp hết đó. Đây, bạn có thể nhìn kỹ hơn cái trục chính ở phía sau này. Cái trục chính ở phía sau. Một trục chính ở phía sau để mở hai cánh hai bên và cái khung ở ngay giữa. Thêm cái nữa đó là cái cây này đang chạy chiếc Matrix ROG 2080 Ti Matrix nha các bạn. Thì chiếc Matrix này á, cũng không phải là mới đâu, nhưng mà nếu như bạn nào chưa biết á, thì đây là một chiếc tản nhiệt tích hợp luôn đây là một cái con Vega tích hợp luôn cái tản nhiệt nước all-in-one bên trong cái thân card luôn. Một bộ tản nhiệt nước all-in-one custom riêng cho con này và gắn ở trong cái thân card luôn, chứ không có rời ra một cái rát rời ở ngoài như các bạn thường thấy ở trong những cái con Vega mà sử dụng những cái tản nhiệt nước all-in-one bình thường. Đó, tức là nguyên một cái bộ tản nhiệt nước all-in-one là nằm trong cái card luôn các bạn. Các bạn chỉ có thể nhìn thấy 3 cái fan thôi, nhưng mà khi mở ra là nguyên một bộ luôn. Đây là một sản phẩm mà Asus giới thiệu rất là nhiều trong những ngày vừa qua. Đây là chiếc màn hình di động kích thước 17 inch 240 Hz, chiếc ROG Strix XG17. Đây là một chiếc màn hình di động mà tích hợp pin luôn nha các bạn. Có tích hợp pin, các bạn không cần phải cấp nguồn liên tục của nó. Cái thời lượng pin của nó lên tới khoảng 3 tiếng sử dụng liên tục ở 240 Hz. Và cái điều đặc biệt nhất của nó là nó hỗ trợ cả HDMI lẫn USB Type-C luôn. Cho nên là gần như nó sẽ tương thích với tất cả những thiết bị có thể xuất hình qua HDMI và USB Type-C. Nghĩa là từ máy chơi game nè, máy tính bảng nè, laptop, PC cho tới những chiếc điện thoại như đây nè. Có một cái anh ở bên Asus anh đang sử dụng điện thoại để xuất hình ra cái màn hình này nè. Đó bạn thấy không? Cắm trực tiếp USB Type-C và xuất hình ra luôn. Còn phía bên đây nè, ở bên đây là đang kết nối với lại Nintendo Switch qua HDMI. Bởi vì Nintendo Switch đó thì nó hơi kén USB Type-C, cho nên là có thể là sẽ không xuất hình được qua USB Type-C, cho nên là phải dùng HDMI. Còn đây, bên đây là xuất từ laptop rồi nè các bạn. Phía bên kia các bạn thấy là hình đang xuất từ laptop ra này. Đây, cũng qua HDMI luôn. Chiếc màn hình này nó cũng khá là tiện, là dành cho những bạn nào hay chơi game trên di động nhưng mà lại không thể nào mà tập trung vào cái màn hình nhỏ được, mà các bạn lại hay di chuyển nữa. Thì
Thực sự đây vẫn có một cái phân khúc khách hàng cho những chiếc màn hình này, mặc dù không nhiều đâu, mà theo mình nghĩ là mặc dù không nhiều đâu, nhưng mà vẫn sẽ có những khách hàng đầu tư vào chiếc màn hình này. Thứ nhất á, là nhu cầu chơi game, thứ hai là nhu cầu làm việc. Các bạn có thể mang một cái laptop cắm thêm một cái màn hình nữa là các bạn đã có hai màn hình để làm việc riêng biệt rồi. Thời lượng pin 3 tiếng có thể nói là không nhiều, nhưng mà theo mình nghĩ là nếu mà các bạn làm việc văn phòng thì khi các bạn giảm tần số quét xuống còn 60 Hz thì có thể là nó sẽ lâu hết pin hơn một chút. Ngoài ra thì nó còn có hỗ trợ USB Type-C Power Delivery nữa, cho nên là mình nghĩ là cái việc sạc lại cái màn hình này nó khá là nhanh thôi, các bạn không phải mất quá nhiều thời gian để sạc cái màn hình này đâu. Rồi, tiếp theo thì mình sẽ đi tiếp những cái gian hàng còn lại ha.